Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Shippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ hai 3 tháng 7. Xin chúc cho anh em có một tuần mới, một tháng mới gặp nhiều thành công trong công việc và gặp nhiều may mắn trong công việc ha. Thì hôm nay em lên một ít hàng new đời số, có La Mã, có xưa cũng có, nên giao lưu với anh em, những anh em thích hàng mới hoặc có thể là làm quà tặng và sưu tầm. Thì cách giao dịch của bên em vẫn là một chuyển khoản đủ free ship, 2 code cọc giùm em 100k giá trị với 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu giùm em và phí code anh em tự chịu. 3 là anh em ở Sài Gòn thì tới trực tiếp tại Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ Shippo Hải Nguyễn hoặc là số điện thoại của em là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Rồi em xin vào việc luôn. Đầu tiên em lên một con satin. Con này nó được hãng khắc, chủ đề Việt Nam World. Cái nét khắc hãng nó nhuyễn, nó đẹp, để khắc dạng CNC, sản xuất 2018, tình trạng chưa qua sử dụng, có bút. Nó có hơi lằn ngoằn này là do cái vận chuyển về anh nè. Cái lô của anh về nó nằm, nó không có bảo, nó vận chuyển mà nó không có bao bì gì hết đó, nó dồn chung vô. Lô này em về 20 mấy con, 21 con đời số. Con này em chỉnh 5 rồi, 5 tháng phê. Em cũng trả lời sẵn trên đây, em trả lời cái comment có hôm qua, có một comment vô nói là test âm ít thôi. Như có mình anh đó kêu là đừng có test âm, kiểu như test âm ít thôi á, còn hầu như ta lên ta mua là thường ta muốn nghe âm nhiều. Mà những cái ý kiến nào mà gọi là hay mà đóng góp có tính xây dựng á thì em sẽ lưu lại và em sẽ làm theo nếu mà em thấy nó hay. Còn những cái comment mà không có tính xây dựng á thì em cho nét. Làm xóa hay á nè, lột trùng 5 tháng luôn. Con này chủ đề là Việt Nam World, trung đoàn bộ binh 75, biệt động quân. Ruột trùng 5 tháng, âm hay, tình trạng chưa qua sử dụng. tháng 7. Cái này khắc zin hãng anh em, khắc CNC, mã số 1, hết mực rồi. $480. Và anh em nếu mà chốt mua hàng thì nhắn Zalo giùm em ha. Tại vì trên đây em cũng ít lên YouTube lắm, em đăng xong rồi em quăng đó. Với lại nếu mà trả lời trên này thì nó không có đi sâu vô được vấn đề. Ví dụ như có thể là kết bạn Zalo hoặc là gọi trực tiếp thì mình trao đổi nó sẽ chi tiết hơn. Rồi em lên con thứ hai.
này về chung lô với con đó. Con này là một con chủ đề hãng rượu Jack Daniel Emblem full nắp, sản xuất 2017. Lần quần $40. Mặt sau á là giống như là người khách mua á, yêu cầu thắt á anh em. Như con này thì em khỏi phải test âm, tại không có âm. Tình trạng niêu ha. $27. Số 2 530. Con này em đem full nắp, dòng này dòng xuất thị trường châu Âu. Con này để trưng bày cũng hay. Con này chủ đề zin hãng, bút zin luôn nè. Tình trạng new luôn, sản xuất 2022, emblem zin hãng. Emblem có đính đá khá đẹp và thánh giá rồng bay nó ôm cái thánh giá. Rồng có cánh cốt đầu. Ruột trùng 5 tháng. Anh em xài thời gian có thể là công thức sơn để mình có thể mình xả bỏ bằng chất tẩy sơn để ra rát. Ruột trùng 5 tháng luôn anh em. Hầu như hàng là chưa qua sử dụng hết anh em. Hết mực rồi. $600k. Chrome phai xước. Cái này nó cũng kiểu như là khách mua rồi nhờ khách luôn á nè. Lera Vision full nắp ha. Sản xuất 2018. Con này cái trưng bày cũng đẹp.
chưa qua sử dụng nha nè. Em lem zin hãng ha, lem zin theo zip. Ruột trùng 5, tình trạng niêu luôn. Dòng này thị trường châu Âu giá nó khá cao, dòng Harley Davidson. Mã số 4. k tích hợp anh em trưng bày. Đời số 28 và nó có cắt mặt sau kiểu dạng nó mua về nó cắt để làm quà tặng đó nè. Nó có cắt mặt sau nên có bán giá này ha. Còn không là cái dòng Harley Davidson mà emblem full nắp này hàng châu Âu về nó, anh em mua lẻ anh em không bao giờ mà mua được cái giá rẻ. Tại vì em quýnh nguyên một lô này nó gồm những cái con niêu 20 mấy con nên nó mới có giá, em mới bán giá rẻ cho anh em để anh em có thể là anh em chơi, anh em sưu tầm hay trưng bày vậy. Rồi em lên một con HB em lem zin theo zip luôn, đôi cánh thiên thần, sản xuất 209. Tình trạng chưa qua sử dụng luôn anh em ha. Ruột trùng 5 tháng. Bài cũng đẹp, nó có hơi shifter của lỗi bao quảng ha. Dòng HB này thì nó không tránh khỏi. Khá đẹp. Năm 600 luôn. Rồi em lên qua Bà La Mã. Đây là một con sơn tĩnh điện, in hấp nhiệt chủ đề đảo Saipan, sản xuất 2000, một kép. Cái máy này lấy nét không được, lỗi hay giờ cái nét. Con này là cốt đồng ha nè, xài thời gian chán thì có thể xả ra thành đồng. Ruột trùng 5 nha anh em. Hết mực rồi, 750.
em lấy cái bảng giá em ghi cho nó dễ. Đầu 02 em lem nó được khắc ăn mòn và đổ sơn ha. Em lem này nó là cũng chi tiết nhìn nó cũng khá phức tạp. Con này thuộc một dòng máy của Marlboro đặt làm, nói về cái miền Tây hoang dã của nước Mỹ. Này nó có một set nha anh em, set chuyên dòng emblem này, và riêng về những cái chủ đề mà anh em thấy những cái hình, con này là con sói ngắm trăng trên những cây xương rồng. Một dòng máy của Marlboro, sản xuất năm 02, số đời đầu ha. Riêng cái dòng thuộc về của Marlboro thì giá nó cũng không có rẻ, mà nó cũng là một set, nó nằm trong một set, nó thuộc dạng sưu tầm. Ruột trùng năm. Tình trạng nêu. Giá 850k. Con này thì nằm trong set Southwest, cũng thuộc một set nói về miền Tây hoang dã. Riêng cái set này thì nó emblem của nó full nắp và được nắp nổi mạ vàng. Con này thì nó có thêm một cái đồng xu.
trong set sâu quét. Keo. Con này thì nó giá trị hơn con kia, bởi vì emblem của nó được đắp nổi mạ vàng ở đây và được thêm đính thêm một đồng xu và emblem zin luôn nha anh em. Nó có một set nó hình như là 8 con, riêng về những cái emblem mà nó mạ vàng lên cái chủ đề hình này hình kia. Còn cái set này thì nó sẽ là cái emblem như vậy và nó cũng sơn đen như vậy, nó có hình khác nhau. Con này cũng sản xuất 202, nhưng mà về giá trị sưu tầm thì con này nó lại cao hơn con kia. Con này được cuộc trùng 5 tháng. Triệu 1. Rồi em lên một con đi. Nhiều là mã sản xuất năm 98. Con này là anti-wear brush và emblem này thì được dán thêm. Anti-wear brush và emblem dán thêm ha nè. Sản xuất năm 98. Hình chặn niêu còn kẹt đá. Ruột trùng 5. Giờ còn kẹt đá. Cái này để trưng bày cũng đẹp. Cho anh em nào có đạo Phật ở đây nó có nó bị hơi xước sát lớp keo, nhưng mà nó chưa qua sử dụng nha anh em, loại bảo quản ha. Đây nó bị là ổ điểm này. La Mã. Sao anh em thấy những cái con này nó cao hơn nè, bởi vì nó nằm trong cái set và dạng thuộc dạng sưu tầm. Nó có giá hết. Đây một con có bút nhựa. Đây là một con HB được cắt ăn mòn sư tử
biểu tượng của đảo quốc Singapore. Và con này nó hay một cái là nó khắc ăn mòn, kết hợp khắc ăn mòn rồi in sơn chồng sơn lên, anh em thấy không? Những cái sơn này nó chồng lên nhau nè, để cho tạo ra những cái màu sắc khác nhau. Một công nghệ này kiểu công nghệ hồi xưa dòng 5 mét đó, cái dòng 5 mét hồi xưa mà gọi là TNC á, gọi tắt TNC á, Tow and Country. Từ giờ sử dụng sơn chồng sơn, nó cắt ăn mòn, riêng một lõm bắt đầu là đổ sơn nó chồng lên sơn này, màu này nó chồng lên màu kia, thành ra nó sẽ ra cái màu sắc nó như vậy. Con này sản xuất năm 96. Con này trưng bày nhìn nó cũng đẹp, khá là đẹp. HB tình trạng niêu phút nhựa ha nè. Con này thì có thể gọi là niêu hoàn hảo được, bởi vì xước thì em cũng thấy bề ngoài là xước tơ, em cũng không thấy. Góc độ cho anh em thấy nó không? Đây là những cái dấu vân tay thôi. Và thành nắp và bù đốt nó cũng không có xước, không có xước sát gì luôn. 16. Có một điểm cấn nhẹ, nằm trong ruột thì chắc không sao đâu. Những con này em chưa chỉnh âm ha. Anh em có yêu cầu thì chốt thì báo em chỉnh âm luôn. Để trưng bày cũng đẹp. Cái công nghệ vừa khắc ăn mòn vừa sơn chồng sơn. Con này 1 triệu anh em. Cái gì đây? À, cái này là cái bản tra một đáy, em còn một cái bản tra một đáy. Bản tra một đáy thì nó gồm 2 miếng. Một miếng là những cái mọc qua xưa, những cái mọc qua các thời kỳ nè, và ở đây là bản tra một đáy từ xưa cho tới nay luôn, cho tới 95 tới 2010. Trước em có bán mấy bộ mà giờ sau nhà sáng này lục đồ ra thấy từ còn bộ này lên bán luôn cho rồi. Đây một bộ.
chiều nay một ở gì đây, một con slim xưa nhưng mà nó không có bút, xưa nó về nó không có bút. Con slim new 1976. Từ lương 76 ruột 2 mặt chữ, mà một mặt chữ là đầu 76, bất bột. K. Rồi em lên một con 8 bit full book. Con này sản xuất năm 80, tình trạng là new full book. Đông. Con này thành nắp với buồn đốt không thấy xước, nó hơi xước nhẹ, nó cạ nhẹ, nó có cạ nhẹ. Nó có cạ nhẹ thành nắp. Ruột 2 mặt chữ chuẩn đời. Con này đi. Rồi xíu em lấy cái hộp đen lót rồi nó chạy. Full
2,5 triệu nha anh em. Rồi em lên một con Vintage full book, Vintage Rat. Emblem Zippo mạ vàng Vintage. Con này 88. Nguyên keo ha. Rõ nha anh em, ruột vàng 88 theo zip rõ ha, tình trạng là niêu chưa qua sử dụng. Một em brush tin niêu full book, cái ruột vàng là thấy chảy nước miếng tới. Vintage 8X, chính xác là năm 88. Full book anh em. Triệu. Rồi em xin kết thúc video tại đây. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký. Xin cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều luôn quan tâm, đồng hành, theo dõi kênh của em và ủng hộ em. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối vui vẻ. Và hẹn anh em ở những video sau. Giờ công chiếu của em là 19h30. Xin chào tất cả anh em và hẹn gặp lại.